Trong thế giới hiện đại ngày nay, khái niệm vô cực được thể hiện bằng một biểu tượng trông giống như số 8 nằm ngang. Nhưng thật ra trong nhiều nền văn hóa cổ đại, con người đã từng sử dụng một biểu tượng huyền bí khác để thể hiện khái niệm của sự vô tận. Tụi mình là Sang và Tường, và hôm nay chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về biểu tượng ma thuật Ouroboros. Ouroboros cơ bản là hình ảnh một con rắn mặt rồng cuộn tròn đang tự ăn lấy đuôi của mình. Cái tên Ouroboros cũng bắt nguồn từ tiếng Hy Lạp cổ, được ghép từ hai chữ Ouro nghĩa là đuôi và Boros nghĩa là ăn, là con vật tự ăn lấy cái đuôi của chính mình. Đây thực ra là một biểu tượng của thế giới Ai Cập cổ đại và đã được truyền đến phương Tây thông qua một số bùa chú phép thuật của các tác giả Hy Lạp. Hình ảnh đầu tiên của biểu tượng Ouroboros được tìm thấy trong cuốn sách Enigmatic Book of the Netherworld, cuốn sách bí ẩn về địa ngục, được tìm thấy trong lăng mộ của Pharaoh Tutankhamun, có niên đại vào khoảng thế kỷ thứ 14 trước công nguyên. Cuốn sách này miêu tả sự hợp nhất của thần mặt trời Ra với thần Osiris dưới âm phủ. Hình ảnh con rắn tự ăn lấy cái đuôi của mình được thể hiện hai lần trên đầu và dưới chân một vị thần, chính là thần Ra Osiris, tức là thần Osiris tái sinh thành thần mặt trời Ra. Cả hai con rắn này là hiện thân của thần rắn Mehen, có nhiệm vụ bảo vệ Ra trong hành trình tiến vào địa ngục mỗi khi mặt trời lặn. Hình ảnh hai con rắn thần ở đây chính là để đánh dấu sự bắt đầu và kết thúc của thời gian, thể hiện điểm bắt đầu và kết thúc của một vòng đời. Hình ảnh một con rắn trên trời kết hợp cùng với một con rắn dưới địa phủ, còn là sự thống nhất giữa hai mặt đối lập, như triết lý âm dương của phương Đông. Các diễn giải này được xác nhận với những hình vẽ con rắn Ouroboros nửa đen, nửa trắng như biểu tượng âm dương trong cuốn Chrysopeia of Cleopatra, tác phẩm quan trọng nhất được viết bởi các nhà giả kim thuật trong thời kỳ đầu. Đây là hình ảnh thể hiện quá trình luyện thủy ngân thành vàng, là sự biến đổi liên tục để trở thành một phiên bản tốt hơn của bản thân. Từ nguồn gốc này, ý nghĩa của biểu tượng Ouroboros được hiểu là vòng tuần hoàn vô tận của sự sống, cái chết và sự hồi sinh. Quá trình lột da của loài rắn tượng trưng cho sự đầu thai của linh hồn con người vào một thể xác mới. Hơn nữa, cái đuôi của con rắn chính là hình ảnh của dương vật, còn cái miệng của nó là âm hộ, thể hiện ý nghĩa của sự sinh sôi nảy nở sự sống liên tục. Trong nhiều nền văn hóa cổ đại của thế giới cũng có rất nhiều những hình tượng con rắn thần sống trong đại dương nguyên thủy và duy trì sự sống liên tục của vũ trụ bằng cách tự ngậm lấy đuôi của mình. Trong thần thoại Bắc Âu, con rắn thế gian Jormungandr là một trong 3 đứa con của thần Loki. Các vị thần Asgard đã bắt lấy 3 đứa con của thần Loki gồm con sói hung ác Fenrir, nữ thần địa ngục Hel và rắn Jormungandr để ngăn chặn ngày tận thế Ragnarok diễn ra. Rắn Jormungandr đã bị thần Odin quẳng xuống đại dương của nhân gian Midgard, nhưng sau đó nó ngày càng trở nên to lớn đến nỗi cơ thể của nó có thể cuốn quanh cả thế giới và ngậm được cái đuôi của mình. Một khi Jormungandr nhả cái đuôi ra thì ngày tàn của các vị thần, sự kiện Ragnarok sẽ bắt đầu. Trong sự kiện này, Jormungandr đã chiến đấu với thần sấm sét Thor và bị giết chết. Nhưng sau đó thần Thor cũng chỉ bước đi được 9 bước chân thì ngã gục vì đã bị ngấm quá nhiều nọc độc của Jormungandr. Trong Kinh Thánh, quái vật Leviathan được miêu tả là một con rắn biển khổng lồ, có thể thở ra lửa và có lớp vảy bất khả xâm phạm, là biểu tượng của sự hỗn mang và tội lỗi đố kỵ của con người. Còn quái vật này thực chất có nguồn gốc từ nữ thần của đại dương nguyên thủy Tiamat trong thần thoại của vùng Lưỡng Hà. Leviathan được miêu tả là một sinh vật ngậm đuôi của mình trong miệng, cuộn tròn toàn bộ thế giới với cơ thể của nó. Theo sách Khải Huyền, Leviathan cuối cùng sẽ bị Thiên Chúa tiêu diệt và ném xuống vực sâu. Sự kiện tiêu diệt con quái vật hỗn mang này sẽ tạo ra một thế giới yên bình và trật tự, không còn dấu vết của cái ác và sự hỗn mang. Tại châu Mỹ, vị thần của gió, sự sống, ánh sáng và trí tuệ Quetzalcoatl đôi khi cũng được khắc họa bằng hình ảnh một con rắn tự cắn đuôi của mình. Còn các thổ dân ở những vùng trũng nhiệt đới ở Nam Mỹ thì lại có một niềm tin phổ biến rằng rìa của chiếc đĩa thế giới được bao bọc bởi một con trăng Nam Mỹ Anaconda khổng lồ đang tự ăn cái đuôi của nó. Biểu tượng con rắn tự cắn lấy đuôi mình không ngừng tự xoay quanh chính bản thân, tự giam mình trong một vòng tròn vô tận, còn tương đồng với hình ảnh bánh xe luân hồi Samsara của người Ấn Độ. Đó là sự hồi quy bất tận, vòng tròn tái sinh liên tục không ngừng nghỉ của linh hồn.
Đây là một khái niệm cơ bản trong đa số các tôn giáo có nguồn gốc từ Ấn Độ như Hindu giáo, Phật giáo, được tượng trưng bằng biểu tượng bánh xe Pháp Dharma Chakra hay chữ vạn Swastika. Trong thời hiện đại, khái niệm vô tận thường được thể hiện bằng một biểu tượng số 8 nằm ngang. Cha đẻ của ký hiệu này là nhà toán học người Anh John Wallis. Ông lần đầu tiên giới thiệu nó trong công trình De Sectionibus Conicis vào năm 1655. Ký hiệu này được cho là có thể bắt nguồn từ chữ số La Mã 1000, còn có nghĩa là rất nhiều hoặc chữ cái omega của Hy Lạp, và được dùng để diễn tả khái niệm vô cực trong toán học. Nhưng sau đó, biểu tượng này cũng được sử dụng trong chủ nghĩa thần bí hiện đại như trên các lá bài Tarot và được kết hợp với biểu tượng Ouroboros cổ xưa để tạo thành hình ảnh một con rắn quấn thành hình số 8 nằm ngang và đang tự cắn lấy đuôi của mình. Ngày nay chúng ta có thể thấy biểu tượng vô cực này được ứng dụng rộng rãi trong toán học, khoa học vật lý, khoa học máy tính, nghệ thuật và đặc biệt là nhiều loại trang sức cũng được tạo thành hình biểu tượng vô cực để tượng trưng cho sự vĩnh cửu của tình yêu. Như vậy có thể nói, biểu tượng Ouroboros huyền bí cổ xưa với hình ảnh con rắn thế gian khổng lồ tự ăn lấy đuôi của mình đã được con người sử dụng để tượng trưng cho khái niệm về vòng lặp vô tận, bất tử của linh hồn và vũ trụ. Ngày nay, nó vẫn tiếp tục tồn tại khi được kết hợp cùng với ký hiệu vô cực trong toán học để thể hiện những vòng lặp vĩnh cửu, vô tận. Mình hy vọng bạn đã hiểu thêm một chút về thế giới tâm linh của huyền thoại, ma thuật và tôn giáo trong cuộc sống thường nhật của chúng ta. Hãy cho tụi mình biết bạn muốn tìm hiểu về biểu tượng ma thuật nào tiếp theo dưới phần comment và hãy tiếp tục ủng hộ tụi mình bằng cách nhấn vào 3 nút bấm này nhé. Mình là Tường, Mình là Sen. rất cảm ơn sự theo dõi của tất cả các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại.